Giỏi quá, giỏi quá. Ồ, hôm nay em bước xuống giỏi vậy. Đập được cái cây ngay cái con mắt thấy thương luôn à. Dính cây con hả? Anh chè lên đi. À, mới dập vô trong cái cạnh bàn á, con mắt rồi. Thấy thương ghê luôn à. Nó hiếu động quá. Vừa đi vừa lắc cái đầu mà. Có thấy đường đâu. Rồi cái mất thăng bằng cái té, té sao mà té, té vô chỗ nào không té, té vô trong cái cạnh bàn. Con chạy lên xe con đi đi, chạy xe đi chơi đi, mẹ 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 chở con đi chơi, mẹ đẩy con đi chơi, chạy lên đi, chạy lên, đúng rồi, giỏi quá, em hôm nay em giỏi quá, cái kia giỏi quá nào. Giống xin chào không? Xin chào, xin chào, xin chào. Xin chào, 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 xin chào. Mình xin chào, em xin chào đi. Em xin chào đi. Em xin chào đi em. Giỏi quá. Hôm nay đi giật lùi hết chứ. Không đi giật lùi nữa. Nhấn nút chơi đi con. Nhấn nút chơi đi. Ồ, ôi, nghe cái tay áo nó có cọng chỉ lòi ra đó hả? Cái tay áo có cọng chỉ lòi ra đó hả? Đẩy đi chơi đi. Gì con muốn xuống thì con đứng lên con đi xuống, có ai mà nằm dài đó đi xuống, có ai mà nằm dài xuống đâu. Ôi mình cái trán thì tím bầm, còn con mắt đó thì bầm đỏ. Được không con?
Em ơi, anh xuống được không? Anh xuống được không? Anh xuống được, có cần mẹ giúp không? Rồi con xuống đi, con bước xuống đi, mẹ giữ cái xe cho. Bước xuống đi, mẹ giữ cái xe cho nha. Rồi con bước xuống đi. À, con mẹ nắm tay con hả? Mẹ nắm tay con, mẹ giữ con hả? Mẹ giữ cho con xuống hả? Đây mẹ giúp con xuống nè. Đi, nắm tay mẹ giúp con xuống nha. Xuống bên đây nè. Xuống bên đây nè. À, đó, xuống bên đây mới thuận chứ. Ừ, đúng rồi. Đúng rồi. Chút xíu nữa. Ồ, ổng bước không xuống luôn á. Lát nữa nó lật cái xe cho ta. Cái đó đâu có nhấn nút được gì đâu con, nút nó nằm trên đây hết rồi. Chèo đi xe, không chèo kiểu của ổng là trời. Hai con. Gì vậy? Gì vậy? Nó có tự xuống được không? Gì vậy? Gì vậy tức kì? Nó cục hả? Mẹ cái nước cho con uống nha. Nha. Xuống được không? Lúc nào ổng cũng bị dưới cái chân ổng hết á. Dưới cái chân ổng ổng xuống không được. Cố lên, cố lên. Giỏi quá.